Ở chapter trước, chúng ta đã chứng kiến cú lật kèo đau đớn khi tên phản diện Maimo đã chiếm đoạt sức mạnh của Gautes, biến nó thành công cụ kiểm soát tâm trí. Chả biết Rudo và đồng bọn đang làm cái quái gì mà chưa xuất hiện. Chán thật đó. Chương 150 tiếp tục tấn bi kịch với một khung cảnh hỗn loạn. Và tất nhiên rồi, không thể thiếu nhân vật chính của sự tàn ác, thằng hề Mimo đang há mồm gào thét trong điên cuồng. Xung quanh đó là gương mặt vô hồn của những người dân đang bị hắn kiểm soát. Và rồi, mọi thứ đột nhiên lắng xuống, nhường chỗ cho một không gian giả tưởng. Mọi sự tập trung đổ dồn vào đôi mắt của Rudo. Không còn sự cục xúc thường thấy, không còn ngọn lửa báo thù bùng cháy. Thay vào đó là một sự tập trung cao độ, một sự kiên định lạ thường. Khung cảnh chuyển đến một con hẻm vắng với bậc thang đá trải dài dưới ánh nắng. Rudo đứng đó, phía bên kia đường là Gauntes đang ngồi thẫn thờ trong tuyệt vọng. Không khí lúc này tĩnh lặng đến mức đáng sợ, giống như sự yên bình trước cơn bão, nơi mọi thứ dường như ngưng đọng, dồn nén cho một điều gì đó kinh hoàng sắp xảy ra. Câu chuyện được chính thức bắt đầu. Gauntes, trong sự đau đớn tột cùng, đã quyết định thổ lộ hết mọi chuyện với Rudo. Anh ta giải thích rằng năng lực thực sự của mình không phải là để điều khiển hay thống trị. Nó giống như một chiếc chìa khóa vạn năng, có thể mở toang cánh cửa trái tim của người khác để họ có thể thấu hiểu nhau đến tận chân tơ kẽ tóc. Một năng lực sinh ra để thấu hiểu, để sẻ chia, để kết nối con người với nhau ở một tầng sâu thẳm nhất. Vậy mà giờ đây, nó lại đang bị một thằng phản diện sử dụng cho những mục đích bẩn thỉu nhất. Cay thật chứ? Gã nghệ nhân tội nghiệp đã phơi bày toàn bộ nỗi lòng, thú nhận rằng trong hàng trăm người đang bị kiểm soát ngoài kia, anh chỉ chủ động truyền tải toàn bộ tấn bi kịch cuộc đời mình cho duy nhất một mình Rudo mà thôi. Một nước đi cực kỳ liều lĩnh, anh ta đang đặt cược toàn bộ hy vọng vào một thằng nhóc mình mới gặp. Đối với Rudo, thằng bé vốn sống trong một thế giới chỉ toàn lừa lọc và phản bội, giờ đây được trao cho một thứ còn quý giá và nặng nề hơn cả lòng tin. Trong đầu Rudo lúc này, hình ảnh của người nghệ nhân Gautes đã trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Cú sốc này quá lớn khi Rudo nhận ra rằng một sức mạnh cao đẹp như vậy lại đang bị vấy bẩn một cách tàn nhẫn nhất. Đây chính là khoảnh khắc chạm đến cảm xúc. Chúng ta thấy được gương mặt cận cảnh của Rudo. Sau bao nhiêu biến cố, cuối cùng thằng nhóc cứng đầu này đã lại bật khóc. Những giọt nước mắt lăn dài trên má, một biểu cảm pha trộn giữa sốc, giận dữ và trên hết là sự đồng cảm đến tột cùng. Phải nói là cậu ta có khóc thì cũng đúng thôi. Nghe xong câu chuyện éo le thế này ai mà kìm được. Gautes thì thầm rằng đây quả là một gánh nặng quá lớn. Anh ta xin lỗi vì đã bắt Rudo phải gánh vác nó và tự dằn vặt rằng tất cả là kết quả do chính lòng tham của mình gây ra. Nhưng Rudo khóc không phải vì gánh nặng. Cậu khóc vì nhìn thấy chính mình trong câu chuyện của Gautes. Cậu thấy được nỗi đau của một người bị lừa dối. Nỗi đau khi những thứ mình trân trọng nhất bị kẻ khác cướp đi và làm cho vấy bẩn. Cậu nhìn thấy hình ảnh người cha nuôi Reguto của mình. Cái gánh nặng ký ức này, Rudo không chỉ nghe mà cậu thực sự cảm nhận được nó bằng cả linh hồn. Và chính sự đồng cảm sâu sắc này đã thắp lên một ngọn lửa còn khủng khiếp hơn cả ngọn lửa báo thù đơn thuần trong lòng cậu. Quá khứ được tua lại, đưa chúng ta đến cội nguồn của tấn bi kịch. Chúng ta thấy một Maimo lịch lãm, da vẻ tri thức, đang ngồi đối diện với một Gautes trẻ tuổi. Hắn bắt đầu màn thao túng tâm lý đỉnh cao. Chém gió về triết lý nơi cao, vẽ ra viễn cảnh về quyền lực, về địa vị, rằng khi leo lên đỉnh cao thì có thể nắm được cả thiên hạ trong tay. Toàn những lời lẽ có cánh để dụ dỗ một tâm hồn ngây thơ. Nó giống như lời của một con quỷ đang chìa ra một bản hợp đồng mà cái giá phải trả chính là linh hồn của bạn. Rõ ràng ngay từ đầu, thằng mặt chuột này đã nhìn thấy tiềm năng sức mạnh của Gautes. Hắn không nhìn thấy giá trị nhân văn, hắn chỉ nhìn thấy quyền lực và sự thống trị. Nghe đến đây, Rudo chỉ có thể nghiến răng ken két khi biết Gautes đang bị ăn một cú lửa đau đớn. Maimo đã dùng điểm yếu chí mạng của Gautes, đó là khao khát được sống, được có thêm thời gian bên những người mà anh trân quý. Gautes vốn mang trong mình một căn bệnh hiểm nghèo, và Maimo đã đầu tư công nghệ y tế để tạo ra một trái tim nhân tạo và cứu sống anh. Tưởng rằng đó là lòng tốt ư? Không hề. Đây đích thị là chiêu nuôi để thịt rồi. Đó chính là một cái xiềng xích vô hình, một món nợ ân tình mà Gautes sẽ phải trả giá bằng cả cuộc đời. Hắn cứu Gautes không phải để anh được sống, mà là để biến anh thành một công cụ lao động vĩnh viễn, một con gà đẻ trứng vàng không bao giờ có thể thoát khỏi sự kiểm soát của hắn. Màn kịch của gã hề Mimo vẫn tiếp tục. Hắn đóng vai một ân nhân, một nhà hảo tâm, ngon ngọt nói với Gauntes rằng giờ đây anh đã tự do, có thể tha hồ chạy nhảy, ăn uống, kiếm tiền. Nghe cái giọng này nó thảo mai không chịu nổi các bạn ạ.
đằng sau những lời lẽ có cánh, đó là một cái bẫy đã được giăng sẵn. Countess lúc này đang ở trong trạng thái vừa thoát khỏi cửa tử, đã ngây thơ nghĩ rằng mình được một con quỷ ban cho hạnh phúc. Chính cái suy nghĩ lệch lạc đó đã đẩy anh vào một con đường sai lầm. Anh quyết định mục tiêu tiếp theo của mình không phải là sống một cuộc đời bình yên, mà là dùng những chiếc vòng cổ để trở nên thật giàu có. Lòng tham đã nảy mầm từ lòng biết ơn, và Mimo chính là kẻ đã gieo trồng và tưới tắm cho cái cây độc đó. Mọi thứ diễn ra đúng như kế hoạch của Mimo. Hắn ngấm ngầm tuồn những chiếc vòng cổ ra khắp hạ giới, tạo ra một cơn sốt, một nhu cầu khổng lồ. Countess thì lao đầu vào, làm việc như một con thiêu thân. Đúng là làm hùng hục như trâu bò, hưởng thụ như nô lệ. Anh làm việc không phải vì tham vọng cho bản thân, mà vì một ước mơ vô cùng giản dị. Xây một ngôi nhà cho Lily và những người thân yêu như một món quà bất ngờ. Các bạn thấy sự trớ trêu đến cùng cực chưa? Động cơ của Countess hoàn toàn trong sáng và cao đẹp. Anh làm việc quên cả bản thân, chịu đựng những cơn đau thể xác, chịu đựng việc phải nghe thấy hàng ngàn giọng nói cùng một lúc vang vọng trong đầu. Tất cả chỉ vì nghĩ đến một tương lai tươi đẹp hơn. Mimo đứng bên cạnh, mỉm cười như một tên quản giáo độc ác. Còn Countess thì tự nhủ rằng dù đau đớn, nhưng chỉ cần nghĩ về tương lai thì cơ thể lại tự nhiên cử động. Anh đã hoàn toàn rơi vào cái bẫy của sự bận rộn. Mimo đã biến Countess thành một cỗ máy, nhấn chìm người nghệ nhân tội nghiệp vào guồng quay của công việc, khiến anh dần đánh mất chính mình. Sự ám ảnh công việc đã biến Countess thành một cái máy. Anh ngồi trên ghế, kiệt quệ, bị bao vây bởi hàng đống dây chói, chìm trong bóng tối, hoàn toàn bị công việc nuốt chửng, đến mức không còn hồi âm liên lạc cho gia đình nữa. Và chính tại đây, quá khứ và hiện tại va vào nhau một cách tàn nhẫn. Countess lên tiếng cảnh tỉnh Rudo rằng đừng quá bị ám ảnh bởi mục tiêu, nếu không sẽ bị chính mục tiêu đó nuốt chửng và không còn thấy được những điều quan trọng nữa. Lời nói ấy mới thấm thía làm sao. Nó đấm thẳng vào lương tâm của Rudo, người mà từ đầu chuyện đến giờ chỉ sống với một mục tiêu duy nhất. Gautes chính là một ví dụ sống, một bài học xương máu cho chính Rudo và con đường báo thù của cậu. Khi Gautes đánh mất mình trong công việc, cũng là lúc Maimo lộ ra bộ mặt thật của một con quỷ. Cái nụ cười nham hiểm của hắn khi buông ra câu hỏi tu tư, đầy vẻ khinh bỉ, rằng liệu Gautes có phải là muốn nghỉ việc hay không. Một câu nói xé toạc màn đêm, báo hiệu rằng một thảm kịch sắp sửa xảy ra. Và đây là lúc mọi thứ vỡ lở. Maimo xuất hiện trong một bộ trang phục mới không thể lố lăng và kịch cỡm hơn. Trông hắn chẳng khác gì một tên hề trong rạp xiếc rẻ tiền. Kịch tính bắt đầu khi Gautes phát hiện ra Maimo đang âm mưu sử dụng những thông tin cá nhân thu thập được từ vòng cổ để tống tiền, để hạ bệ và thao túng những người có quyền lực. Gautes, với lòng tự trọng của một nghệ nhân, đã gầm lên rằng phát minh của anh không phải là một công cụ bẩn thỉu như vậy. Nhưng Mimo chỉ cười khẩy. Hắn không chỉ muốn tiền, hắn muốn trở thành một kẻ cai trị. Hắn muốn biến mình thành một biểu tượng và sử dụng thông tin làm vũ khí để chinh phục cả hạ giới. Hắn thậm chí còn trơ tráo mời Gauntes cùng tham gia vào kế hoạch điên rồ này. Khi Gauntes kiên quyết từ chối, Mimo liền buông lời đe dọa lạnh sống lưng rằng hắn đã chuẩn bị một bất ngờ cho Gauntes, một món quà để anh không thể từ chối. Cái quái gì thế này? Tôi không thể trình chiếu trang truyện này vì nó quá sức mất nhân tính. Tôi không biết phải bình luận gì vì nó thật sự quá điên rồ. Maimo chắc chắn sẽ phải trả một cái giá cực kỳ đắt, một sự trừng phạt xứng đáng với hành động man dợ của hắn. Giữa cái khung cảnh khủng khiếp đó, Maimo buông một câu hỏi còn lạnh lẽo rằng liệu bây giờ Gauntes đã có thể tập trung làm việc được hay chưa? Mày có còn nhân tính không hả Maimo? Hắn không còn là một nhân vật phản diện thông thường nữa. Đây là một con quỷ thật sự, một kẻ tâm thần biến thái, một con quái vật đội lốt người. Hắn không chỉ giết người, hắn hủy hoại nhân tính. Hắn biến tình yêu thương, lòng hiếu thảo của Gauntes thành một trò hề đẫm máu. Hắn dùng chính bi kịch của người khác để làm công cụ trói buộc họ. Đòn tra tấn tâm lý này quá khủng khiếp. Nó đã bẻ gãy hoàn toàn ý chí của Gauntes và biến anh thành một nô lệ đúng nghĩa. Nỗi đau của quá khứ như một nhát dao đâm thẳng vào tim Gauntes ở hiện tại. Anh khóc trong quằn quại. Tất cả những ký ức kinh hoàng đó ùa về, và giờ đây, bi kịch lại sắp lặp lại khi Lily bị bắt làm con tin. Anh thét lên rằng mình tuyệt đối không muốn cô gái đó phải chịu bất cứ tổn hại nào. Trong cơn tuyệt vọng, Gauntes chỉ có thể van nài Rudo hãy bảo vệ Lily khỏi con quỷ Mimo. Đến nước này thì chỉ còn biết cầu cứu thôi chứ biết làm sao giờ. Và rồi, một bí mật động trời khác được tiết lộ. Hóa ra Lily sở hữu một năng lực cực kỳ bá đạo có thể làm được mọi thứ. Nhưng sức mạnh đó lại đi kèm với một lời nguyền, một cái giá phải trả không thể tàn khốc hơn, đó là cô sẽ chết nếu gây hại cho người khác. Bí mật này vừa được thốt ra, Rudo đã ngay lập tức hiểu ra vấn đề. Khuôn mặt cậu biến sắc, đúng vậy.
Dù Mimo có là một tên ác nhân tày trời, Lily cũng không thể phản kháng. Galtes giải thích thêm, chính vì biết lời nguyền đó nên anh đã luôn giấu Lily mọi chuyện. Đối với Lily, việc không biết gì cả chính là tấm khiên bảo vệ cô tốt nhất. Anh đã để cô rời đi mà không hay biết gì về âm mưu tại lễ hội, về tình cảnh của anh. Nhưng rồi, chính lòng tham muốn được cứu, muốn được giải thoát, đã khiến anh không kìm được mà cất tiếng gọi Rudo thông qua chiếc vòng cổ. Anh biết rằng mình đã đẩy mọi người vào nguy hiểm, nhưng anh không còn lựa chọn nào khác. Đây chính là tình thế tiến thoái lưỡng nan, im lặng thì chết, mà lên tiếng thì lại hại người khác. Anh chỉ có thể đặt tất cả hy vọng cuối cùng của mình vào Rudo. Anh không còn giữ được chút lý trí nào nữa. Anh bám víu lấy Rudo như chiếc phao cứu sinh cuối cùng. Van xin cậu hãy cứu anh, cứu Lily, cứu lấy tất cả. Lời cầu xin cứu giúp của anh không chỉ là một lời nói, nó là một tiếng thét xé lòng của một linh hồn đã bị dày vò đến tận cùng. Và Rudo, thanh niên cục súc với trái tim ấm áp, đã không làm chúng ta thất vọng. Đối mặt với lời cầu xin tuyệt vọng của Galtes, Rudo đã có câu trả lời, không phải bằng lời nói sáo rỗng, mà bằng hành động. Toàn bộ không gian như nổ tung với hình ảnh Rudo bùng nổ sức mạnh. Gương mặt Rudo lúc này là sự kết tinh của toàn bộ cảm xúc, phẫn nộ, thương cảm, căm thù, và trên hết là một sự quyết tâm sắt đá. Cậu nghiến chặt răng và gầm lên một lời hứa chắc nịch, rằng cứ để mọi chuyện cho cậu lo. Cậu đã sẵn sàng khô máu với gã Mimo khốn kiếp. Đây không còn là lời hứa của một thằng nhóc chỉ biết đòi báo thù nữa. Đây là lời tuyên thệ của một người hùng, một người đã quyết định gánh vác nỗi đau của người khác và chiến đấu để bảo vệ họ. Ngọn lửa trong lòng Rudo giờ đây không chỉ cháy cho riêng mình, nó đang cháy cho cả Galtes và Lily. Giữa lúc căng thẳng tột độ, chúng ta được đưa đến một nơi khác, nơi Lily, một mình đứng trên một mỏm đá cao. Cô không còn vẻ sợ hãi hay ngây thơ hồi nhỏ nữa. Gương mặt của Lily lúc này vô cùng trầm ngâm. Ánh mắt này báo hiệu một quyết định trọng đại sắp được đưa ra đây. Cô đã nghe thấy tất cả, cô đã cảm nhận được tất cả nỗi đau của Galtes thông qua năng lực kết nối. Sự im lặng của cô chính là sự im lặng trước cơn bão. Một quyết định lớn lao đang hình thành trong tâm trí của Lily. Tên của chapter 150. Hãy chờ em. Đó không chỉ là một cái tên, đó là lời nhắn của Lily gửi đến Galtes, một lời hứa rằng cô sẽ không bỏ rơi anh. Quả đen của chúng ta sắp sửa hành động, nhưng sẽ làm thế nào đây khi bị trói buộc bởi lời nguyền chết người kia? Câu chuyện kết thúc ở đây, để lại một sự hồi hộp đến nghẹt thở. Hẹn gặp lại các bạn trong chapter sau nhé!